thôi. Hiền ơi, anh không chỉ ở nhà mà. Ông Chiêm đây, ông Chiêm hỏi là bảy lạng đi. Bà này ăn là bà để Có phòng vườn vẻ ấy. lấy cái nó không phải nó to đây. Dưới này dưới lọc tay.
Cái này nào nữa? Anh không phải không biết gì nữa. Cái này trên ăn tí. Như là cái đồ ngày xưa chồng em Cái khác rồi chị thế. Chị còn nhiều món hơn này. Hai ơi. Đeo không? Có cho này chưa? bên YouTube rồi là mua chuối. Xem ở đây đâu, Út họ đi gần đâu đấy. Nước ngoài cơ. Cái này bao nhiêu? Đấy còn ba này. Bán hồng xiêm đi. Phải á. Cái này là cái loại này là để luộc. Luộc. Cảm ơn. Có bán không em lấy mấy bẻ này? Có bán không em lấy mấy bẻ về đây? Có. Nhiều có chắc là bắt chỉ lại đấy đâu, nó ăn quên cái
Đấy, con nhờ cô này lấy hộ. Thôi để con bán đấy. Không có chủ yếu là con ăn nước thôi, nhưng mà có một chút ăn đấy. Có ra đâu mà bố. Ăn đi chủ yếu là con nước. À, là Bluetooth. Mua được rồi, bây giờ hết bán như vậy nó phải xài thôi. Đấy 20.000 hả? Tôi tặng nước thôi. Tăng năm có tăng. Đây. Của nhà ba nó không trước. Dạ, cũng được cũng từ lâu rồi. Có nó quên màu vàng nữa. Bán cho khỏi đưa nào hết à? Không đi coi ba đâu. Một đứa rồi.
Tiền giả cho Hiên, giả rồi, hết cả Hiên cả bà rồi. Đấy. Đổi cho xong giả cho Hiên luôn. Tiền bao nhiêu tiền? Thắt giả đi. Giả giả cái gì? Tôi là thả lá giả ấy. Thắt giả lá nó non, bắt được 1 cân. 3.000. Đây là không mua rồi. Thì có cái lá giả ôm được cho cả gà. Từ từ đã. Còn một bao kia nữa mà từ từ bình tĩnh. Trong bao vẫn còn gì? Hái chưa? Mà bảo con quay. Hai cái được bao nhiêu? Không được phép. Bao nhiêu? Cân 7. 7 5 35 mà là 10.000. Một cái là 8.000. Tính nhanh quá. 5.000 được không bà? Không phải đéo được 5.000. Lấy một cây ủng hộ nó. Cái này được 1 cân à? Không được 1 cân. 9 lạng bà. Cái mà 5.000 một cây. Không rẻ đâu nhưng mà bắt cái. Trời, tao ăn được. Nhà tao mua phải tao cho nhà đấy. Cái gì? Đây đây. Lấy bằng đấy. Cái chồng mua đâu gà chưa? Trên mua con mình bắt mình.